Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, ở những tập tiếp theo, sau khi đại chiến lần 1 kết thúc, tại trận chiến thành Gia Lăng Quan lần 2, trong khoảnh khắc Đường Tam suýt chút nữa đã lấy mạng được Bỉ Bỉ Đông, một vị lão giả đã tới và cứu được nàng thoát khỏi cửa tử trong gang tấc. Không chỉ vậy, sau đó, Đường Tam còn bị hai anh em Thiên Quân Đấu La cùng Hàng Ma Đấu La hợp lực vây công. Trong khoảnh khắc nguy hiểm, Đường Tam đã dùng ra toàn bộ thực lực vốn có của mình. Mặc dù thân mang trọng thương, thế nhưng dưới một kích cuối cùng đánh ra, Đường Tam còn suýt chút nữa đã lấy được mạng của Hàng Ma Đấu La. Chỉ tiếc rằng, ngay trong khoảnh khắc đó, một luồng uy áp kinh khủng đã đánh tới. Uy áp này chính là của Kim Ngạc Đấu La 98 cấp, nhị cung phụng của Vũ Hồn Điện. Lúc này, cho dù Đường Tam đã chống cự rất mãnh liệt, thế nhưng đứng trước gã Phong Hào Đấu La 98 cấp, Đường Tam đã không thể chống cự nổi nữa. Tới cuối cùng, sắc khí trong mắt Kim Ngạc Đấu La đại thịnh, một cái hư ảnh cá sấu khổng lồ hiện lên, hồn hoàn từ sau lóe sáng, một kích cực kỳ mạnh mẽ đã đánh tới người Đường Tam. Lúc này, trong khoảnh khắc sinh tử của Đường Tam, tất cả mọi người đã lao tới, thế nhưng đáng tiếc, bọn họ đều bị cái đuôi cá sấu kia cản lại. Chứng kiến đòn công kích lao tới người, Đường Tam đã không thể làm gì. Nhưng đúng vào lúc này, một luồng ánh sáng đã làm sáng bừng lên hy vọng của hắn. Từ trên không trung, một thanh Hạo Thiên Chùy khổng lồ mang theo một màu đỏ rực đã đập bay đi đòn công kích của Kim Ngạc Đấu La, khiến hắn ta giật mình kinh ngạc. Từ trên không trung, một âm thanh hùng hồn vang lên quát lớn: "Ai dám đả thương con ta?" Ở trên chiến trường, chứng kiến thanh Hạo Thiên Chùy tỏa ra khí thế cùng hơi thở cuồng bạo, mọi người không cảm thấy sợ hãi. Giờ khắc này, tại chiến trường thành Gia Lăng Quan, từ trong khói bụi, Đường Hạo lúc này giống như một vị thần lặng lẽ cầm thanh Hạo Thiên Chùy bước ra, chắn trước người Đường Tam. Ngay sau đó, mang theo thanh âm lạnh lùng cùng khuôn mặt băng lãnh, Đường Hạo gằn giọng nói: "Nơi này giao hết cho ta, các người trước hết lùi lại đi. Đại ca, chuyện trong thành giao lại cho huynh." Ở bên cạnh, Đường Khiếu nghe vậy liền hô lớn. Ngay sau đó, cầm Hạo Thiên Chùy trong tay, Đường Khiếu dẫn theo hơn trăm đệ tử Hạo Thiên Tông tràn đầy sĩ khí lao tới tường thành Gia Lăng Quan mà chiến. Và cũng nhờ có khí thế mạnh mẽ tới từ Đường Khiếu cùng đệ tử Hạo Thiên Tông, đội quân Thiên Đấu Đế Quốc khi nãy phải rút lui, bây giờ đã một lần nữa lao tới như vũ bão. Còn tại trung tâm của chiến trường, sau khói bụi mịt mù, Đường Hạo gương mặt băng lãnh, cầm Hạo Thiên Chùy trong tay, chỉ thẳng mặt Kim Ngạc Đấu La, gằn giọng: "Là ngươi đả thương con ta?" Nghe thấy vậy, Kim Ngạc Đấu La chỉ hừ lạnh đáp: "Là ta thì đã sao? Hạo Thiên Tông hay cho một cái Hạo Thiên Tông, không nghĩ đến đám rùa đen sụp cổ các ngươi cũng có ngày xuất hiện lại. Ngươi là cái thá gì mà dám cùng lão phu nói chuyện? Cho dù là Đường Thần ở đây cũng phải gọi ta một tiếng tiền bối. Mau xưng tên, lão phu không lấy mạng kẻ vô danh." Nghe thấy thế, Đường Hạo chỉ hừ một tiếng đáp: "Có chí không cần tuổi cao, bằng vào ngươi mà cũng xứng nhắc đến tên gia gia ta sao? Thiên Đạo Lưu đâu rồi? Kêu hắn đến đây ứng chiến đi, ngươi còn không xứng." Nghe thấy thế, Kim Ngạc Đấu La cười lớn, mang theo khí thế đại thịnh, đáp lại: "Được, ta cũng muốn xem thử, người cản rỡ như vậy, rốt cuộc là có bao nhiêu thực lực. Lão phu cũng đã 50 năm nay không rời khỏi Trưởng Lão Điện. Hôm nay, ta muốn nhìn xem đám tiểu bối các người rốt cuộc là có được bao nhiêu cân lượng." Lời nói vừa dứt, từ trên người Kim Ngạc Đấu La, một lớp lân giáp trên người đã hoàn toàn bao phủ. Chiến hồn hoàn gồm 2 vàng, 2 tím, 4 đen, 1 đỏ đồng thời xuất hiện. Trong khoảnh khắc này đây, khi hai bên xuất ra hồn hoàn, một luồng khí thế nổ tung liền ngăn cách hai bên lại với nhau. Đứng giữa chiến trường, Đường Hạo cười lớn nói: "Đến đây đi, ta sẽ cho ngươi biết cái gì gọi là sống ủn trăm năm. Tiểu Tam, nhìn rõ một chút, đây mới là uy lực chính của Hạo Thiên Chùy của Hạo Thiên Tông chúng ta." Vừa nói dứt câu, khí thế trên người Đường Hạo đã dần dần bạo phát, hai tay nắm chặt Hạo Thiên Chùy. Trong không trung, Đường Hạo gầm lên quát lớn: "Đến đây đi!" Cùng với đó, hai tay cầm Hạo Thiên Chùy, Đường Hạo lập tức cầm búa bổ thẳng xuống đầu Kim Ngạc Đấu La. Ở phía bên kia, trước sự khiêu khích tới từ Đường Hạo, toàn thân Kim Ngạc Đấu La kim quang đại phóng. Ngay sau đó, cái đuôi dài giống như roi thép đã quất mạnh về phía Hạo Thiên Chùy đang ầm ầm lao tới. Lúc này đây, trên mặt đất, khi Hạo Thiên Chùy cùng cái đuôi cá sấu vung ra, mặt đất lúc này như vỡ tan, khói bụi tung bay mịt mù. Ở phía dưới, tất cả mọi người cho dù là cường giả, chứng kiến cuộc chiến kinh thiên động địa này cũng phải sợ hãi. Thậm chí ngay cả Đường Tam, hắn cũng thừa hiểu, cho dù là lúc toàn thịnh, mình có dùng ra tam xoa kích cũng không thể chống đỡ nổi một đòn đó từ Đường Hạo. Và Kim Ngạc Đấu La cũng vậy, đỡ lại được một đòn này, thân hình hắn cũng bị chấn bay ngược lại, xoay tròn một vòng mới ổn định lại được. Thế nhưng lúc này đây, động tác của Đường Hạo vẫn chưa dừng lại. Lấy chân trái làm trụ, cầm thanh Hạo Thiên Chùy khổng lồ mang theo hơi thở cuồng bạo, Đường Hạo xoay tròn một vòng. Sau đó, hai tay giơ lên, Hạo Thiên Chùy giống như một cây cung đã bổ thẳng xuống đầu con cá sấu kia một lần nữa.
Lúc này, đối diện với uy áp đang dần dần bổ xuống, hồn hoàn thứ 7 trên người Kim Ngạc lóe sáng. Một hư ảnh cá sấu khổng lồ mang theo khí thế còn cuồng bạo hơn lúc trước đã tụ lại vào chiếc đuôi và đập thẳng về phía Hạo Thiên Chùy. Ở phía bên kia, chứng kiến uy áp của con cá sấu đang không ngừng gia tăng, Đường Hạo gầm lên, thanh Hạo Thiên Chùy vẫn đánh về phía trước. Thế nhưng, màu đỏ giờ đây đã dần dần thêm vào một màu kim sắc. Giờ khắc này đây, Đường Hạo giống như một vị kim cang La Hán, toàn thân khí thế đại thịnh, kình khí mênh mông tỏa ra đã khiến mặt đất nứt toác. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ lớn bạo phát, một tiếng nổ ầm vang, khắp nơi mặt đất rung động liên hồi. Khi khói bụi qua đi, ở giữa chiến trường, hai người hai thế đối lập, một đòn thứ hai này không ai chiếm được lợi thế. Tuy vậy, Đường Hạo cũng không có dừng lại một giây nào. Sau khi va chạm lần thứ hai, Hạo Thiên Chùy của Đường Hạo vẫn chưa dừng lại. Lúc này, toàn bộ hồn hoàn đều xuất hiện. Cùng lúc đó, cầm Hạo Thiên Chùy nhanh chóng xoay tròn, Đường Hạo dưới trạng thái Hạo Thiên chân thân mang theo khí thế cuồng bạo mà băng lãnh đã lập tức bổ thẳng xuống đầu con cá sấu kia một lần nữa. Ở phía dưới, trong khoảnh khắc kinh khủng ấy, chứng kiến trạng thái cuồng bạo này, tất cả mọi người tâm tình đều dồn hết vào trong một truy đó. Và không chỉ có họ, dù cho Đường Khiếu lúc này đang một mình cân 3 cung phụng 96 cấp, thế nhưng khi cảm nhận uy áp này, trong tâm tình ông cũng vô cùng dao động, một cảm giác hưng phấn tràn trề bạo nộ. Cầm Hạo Thiên Chùy, ông giống như vũ bão liền lao tới 3 tên cung phụng trước mặt kia mà đánh. Lúc này đây, Kim Ngạc Đấu La cũng vậy, chứng kiến uy thế ngày càng cuồng bạo, ông ta cũng cảm thấy có chút sợ hãi. Tuy vậy, là một phong hào đấu la 98 cấp, ông biết mình phải làm gì. Hít sâu một hơi, lấy ông ta làm trung tâm, hồn hoàn thứ 9 màu đỏ rực lóe sáng, hồn kỹ thứ 9 mang theo lực phòng ngự mạnh mẽ nhất đã bao trùm toàn bộ cơ thể Kim Ngạc Đấu La. Trong khoảnh khắc va chạm, bầu trời như sáng bừng lên, vị trí trung tâm của va chạm, không khí như một quả cầu phát nổ, khắp nơi khói bụi bay tứ tán, mặt đất rung động liên hồi, Kim Ngạc Đấu La bị bay ngược lại hàng chục mét. Còn Hạo Thiên Chùy trong tay Đường Hạo, sau khi đập bay con cá sấu kia, nó còn đập nát một mảng tường tại thành Gia Lăng Quan, khiến quân lính võ hồn đế quốc phải cảm thấy thật sự run sợ. Lúc này đây, khi mặt đất đã dần dần tĩnh lặng, khói bụi qua đi, để lại trước mắt Kim Ngạc Đấu La chính là gương mặt băng lãnh của Đường Hạo. Nhìn đối thủ của mình, Đường Hạo gằn giọng quát: "Kim Ngạc Đấu La, vừa rồi quên nói cho ngươi, ta tên Đường Hạo, phong hào Hạo Thiên. Khi xưa Thiên Tầm Tật bị ta đánh cho thương nặng, khi đó hồn lực của hắn đã đạt tới 95 cấp, còn ta vừa mới tiến vào cảnh giới phong hào đấu la mà thôi." Nghe thấy những lời này, ánh mắt Kim Ngạc Đấu La như mờ đi, ông ta thật sự không thể che giấu đi vẻ kinh ngạc của mình. Còn Đường Hạo với khuôn mặt băng lãnh cùng sự lạnh lùng, ông chậm rãi xoay người mang theo Đường Tam khuất dần vào sâu trong lớp khói bụi tại chiến trường thành Gia Lăng Quan. Trước khi biến mất, thanh âm lạnh lùng vang lên một lần nữa, quát: "Muốn báo thù cho Thiên Tầm Tật, người vẫn chưa đủ, gọi Thiên Đạo Lưu đến đây." Cuối cùng, nhìn Đường Tam và Kiếm Đấu La bên cạnh, ông hét lớn: "Chúng ta đi, xem ai dám đuổi theo." Và rồi sau đó, ngay sau câu nói này, cuộc chiến tại thành Gia Lăng Quan lần 2 đã kết thúc. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.